các bạn và tất cả các học sinh đang đến với kênh dạy học thành nhân. Rất chân thành cảm ơn sự quan tâm của các bạn đến với kênh của mình nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau giải cái đề thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2022-2023 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội. Đề chính thức: môn toán, thời gian làm bài 120 phút, gồm có 5 bài tập. Ta đi vào bài thứ nhất. Các em cho hai biểu thức a bằng 3 căn x trên căn x cộng 2 và b bằng x cộng 4 trên x trừ 4 trừ 2 trên căn x trừ 2 với x lớn hơn bằng 0 và x là khác 0. Tính giá trị của biểu thức a khi x bằng 9. Thì trước khi làm bài, các em nhìn vào bài tập này, các em thấy là người ta cho x lớn bằng 0. Vì sao? Vì một căn thức thì trong cái căn thức thì nó phải lớn hơn hoặc bằng 0. Nếu nó âm thì nó không có thỏa mãn. Và x phải khác 4. Khác 4 để gì? Để khác 4 để x trừ 4 này nó phải khác 0. Vì một phân thức, một cái mẫu số mà bằng 0 thì nó là không thỏa mãn. Bên đây căn x trừ 2 thì x bằng 4, căn x sẽ bằng 2, 2 trừ 2 cũng là khác 0. Còn bên biểu thức a này thì căn x là bằng 4, căn x là lớn bằng 0 thì căn x cũng lớn bằng 0, cộng 2 thì nó khác 0 rồi, nó thỏa mãn rồi. Rồi, như vậy tôi đi vào câu số 1. Câu số 1 bài 1 này, tính giá trị của biểu thức a khi x bằng 9. Thì đối với cái câu này các em, chúng ta chỉ cần thế giá trị x vào là xong. Được chưa? Giá trị x vào là xong. Phải có nè, bài 1. Câu 1. Khi x bằng 9 thì ta suy ra được a sẽ bằng 3 căn 9 trên căn 9 cộng 2. Căn 9 là bằng mấy các em? Căn 9 là bằng 3. 3 nhân 3 trên cho 3 cộng 2. Như vậy là nó bằng 3 nhân 3 là 9. 3 cộng 2 là bằng 5. Như vậy đáp số của mình là a bằng 9/5. Câu B. Câu 2 các em. Chứng minh b bằng căn x trên căn x cộng 2. Thì ta có b nè, câu 2. B sẽ bằng x cộng 4 trên x trừ 4 căn x trừ 2. Thì căn x của mình sẽ bằng căn x bình, 4 sẽ bằng 2 bình. Vậy đây sẽ bằng x cộng 4. Mà căn x bình các em, trừ 2 bình, trừ cho 2 trên căn x trừ 2. Rồi nó sẽ bằng x cộng 4. Đây là hằng đẳng thức các em. A bình phương trừ B bình phương sẽ bằng A cộng B nhân A trừ B là bằng căn x cộng 2 nhân cho căn x trừ 2. Bên đây là trừ 2 trên căn x trừ 2. Như vậy tôi thấy mẫu số chung là căn x cộng 2 trên căn x trừ 2. Bên đây thì mẫu nó đủ rồi. Bên đây thì mẫu mới có căn x trừ 2. Cho nên bên đây ta phải nhân cho căn x cộng 2. Như vậy sẽ bằng, ta nhập chung mẫu luôn các em, bằng x cộng 4 trừ 2 nhân cho x cộng 2 trên căn x cộng 2 nhân cho căn x trừ 2. Khai triển tiếp bằng x cộng 4 trừ 2 nhân với x, trừ 2 nhân cho cộng x, trừ 2 nhân cái cộng là trừ 2x, trừ 2 nhân cho cộng 2, trừ nhân cộng là trừ 4 trên căn x cộng 2 nhân cho căn x
trừ trừ 2. Rồi đây ta đơn giản 4 với trừ 4 hết, 4 với trừ 4 hết đúng không? Đây bị nhầm các em, đây nhân cho căn x, đây là 2 căn x. Rồi như vậy nó sẽ bằng là x trừ 2 căn x trên căn x cộng 2 nhân căn x trừ 2. Đây ta thấy tập thừa số chung của em, x sẽ bằng căn x nhân căn x, tức là x sẽ bằng căn x bình phương. Cho nên đây ta đặt chung ra thừa số chung ra là căn x ra ngoài, x và rút căn x ra thì còn lại căn x, bởi vì căn x nhân căn x là bằng căn x bình sẽ bằng ra x trở lại. Đây là trừ 2 căn x, rút căn x ra thì còn số trừ 2. Căn x nhân x là x, căn x nhân trừ 2, trừ 2 căn x trên căn x cộng 2 nhân căn x trừ 2. Trên có căn x trừ 2, dưới có căn x trừ 2, gạch bỏ bằng căn x trên căn x cộng 2. Như vậy mình đã chứng minh được b bằng căn x trên căn x cộng 2. Được chưa? Rồi như vậy đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu số 3. Tìm số nguyên dương x lớn nhất thỏa mãn a trừ b nhỏ hơn 3/2. A của mình là đây các em. A của mình là 3 căn x trên x cộng 2. B của mình thì mới vừa tính đây là căn x trên căn x trừ 2. Như vậy qua câu số 3. A trừ b nhỏ hơn 3/2 tương đương 3 căn x trừ cho căn x trên căn x cộng 2 nhỏ hơn 3/2. Như vậy nó sẽ tương đương tiếp với em 3 căn x trừ căn x là còn 2 căn x trên căn x cộng 2. Rồi ta chuyển 3/2 qua em, nhỏ hơn không. Quy đồng mẫu số chung, này, mẫu thức chung là 2 nhân căn x cộng 2. Vậy bên này mình phải nhân cho 2, bởi vì mẫu nó căn x cộng 2, đang thiếu số 2 mình nhân 2, đây là 4 căn x. Bên đây mình sẽ nhân cho căn x cộng 2. Rồi mình khai chuyển ra 4 căn x trừ 3 căn x trừ 6 căn 2 căn x cộng 2. 4 căn x trừ 3 căn x là còn 1 căn x, là bằng căn x trừ 6 trên 2 căn x cộng 2. Cho nên nhỏ không á. Rồi nhỏ không, bởi vì là căn x người ta cho là căn x lớn bằng 0, cho nên căn x cũng lớn bằng 0. Căn x cộng 2 cũng lớn hơn 0. Nói chung là cái mẫu này lớn hơn 0. Để cho cả phân số nhỏ hơn 0 thì để cho cả cái phân thức này nhỏ hơn 0 thì cái tử này phải nhỏ hơn 0. Rồi như vậy mình sẽ tương đương ra căn x trừ 6 nhỏ hơn 0 tương đương với căn x nhỏ hơn 6.
bình phương hai vế đó anh em. Bình phương lên, căn x và bình phương thì ra x. 6 bình phương, 6 lần 6 là 36. Nhưng mà x của mình thì người ta cho lớn bằng 0, cho nên x lớn bằng 0, nhỏ hơn 36. Vì x là số nguyên dương lớn nhất nên x sẽ bằng 35. Vì x là số nguyên dương lớn nhất nên x là bằng 35. Rồi ta sang bài số 2 các em. Bài 1 xong rồi, qua bài số 2. Bài số 2, 2 điểm. Giải bài toán sau bằng cách lập phương trình hoặc hệ phương trình. Một ô tô và một xe máy cùng khởi hành tại địa điểm A và đi đến địa điểm B. Do vận tốc của ô tô lớn hơn vận tốc của xe máy 20 km/h nên ô tô đến B sớm hơn xe máy 30 phút. Biết quãng đường AB dài 60 km. Tính vận tốc của mỗi xe. Giả định rằng vận tốc mỗi xe là không đổi trên toàn bộ quãng đường. Trên quãng đường AB. Thì đối với cái bài đây các em, bài đây là người ta biểu mình là tính vận tốc của mỗi xe. Như vậy muốn tính vận tốc của mỗi xe thì mình phải đặt biến số x các em. Và đây còn một cái điểm nữa là mình phải đổi vận tốc của mình là km/h, thì mình phải đổi số phút này ra giờ. Đó, thì 30 phút sẽ bằng, mình đổi ra giờ là bằng 30 chia 60. 30 chia 60 là 1/2 giờ. Rồi ta bước vào bài số 2. Bài 2. Gọi vận tốc của xe máy. Vận tốc của xe máy là x km/h và x lớn hơn 0. Mà vận tốc của ô tô thì lớn hơn vận tốc của xe máy 20 km/h nên mình suy ra x cộng 20 là vận tốc của ô tô. Thời gian mình có nè, V sẽ bằng S chia T. S là nhân chéo lên, S sẽ bằng V nhân T. T mình đưa lên, V mình đưa xuống, T sẽ bằng S chia V. Thì thời gian xe máy đi hết quãng đường AB là thời gian xe máy đi hết quãng đường AB là T sẽ bằng S chia V. Cho nên mình lấy AB của mình là 60 km. S chia V là 60, V là x, cho mình 60x. Thời gian của xe ô tô đi hết quãng đường AB là 60 chia cho x cộng 20. Vì ô tô nó đi nhanh hơn, cho nên nó đến sớm hơn 30 phút. 30 phút là bằng 1/2 giờ. Cho nên thời gian của xe ô tô cộng với 1/2 giờ sẽ bằng thời gian của xe máy. Như vậy theo đề bài ta có thời gian của ô tô là 60 chia cho x cộng 20 cộng cho 1/2 bằng 60 chia cho x. Thì đây
Ta quy đồng cho mẫu số chung các em. Mẫu thức chung là 2x nhân x cộng 20. 2x nhân x cộng 20. Đây có tương đương ra. Đây có x cộng 20, như vậy thiếu 2x. Đây ta phải nhân cho 2x đúng không? Vậy đây là mình sẽ nhân vào 60 nhân cho 2x. Dưới này là 2x x cộng 20. Đây là số 2, mẫu là 2, như vậy thiếu x nhân x cộng 20. Dưới đây cũng 2x. Đây mới có x thôi. Vậy thiếu 2 nhân x cộng 20. Đến đây mình bỏ mẫu các em. Bỏ mẫu 60 nhân 2 là 120. 120x. Đây mình nhân vào luôn. X nhân x là x bình. X nhân 20 là 20x. Bên đây là 120. 120 nhân x là 120x. Rồi 120 nhân cho 2, 20. 120 nhân 20 là 2400. Tương đương x bình 120. 120 nó sẽ chuyển qua là thành mất luôn các em. Rồi cộng cho 20x trừ cho 2400 bằng 0. Thì đến đây ta có thể lập delta ta giải các em. Hoặc lập delta phẩy cũng được. Delta phẩy là bằng b phẩy bình trừ AC. B của mình là 20. Như vậy b phẩy của mình sẽ là 10. Như vậy mình có delta phẩy trên tranh các em. 10 bình trừ cho A là 1. C của mình là trừ 2400. 10 bình phương là 100. Trừ nhân trừ thương cộng là 2400. 2400 với 100 là 2500. Rồi. Như vậy x1 của mình sẽ bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Trừ b phẩy là trừ 10. B phẩy là bằng 20 chia 2 cộng căn delta, căn của 2500 là cộng cho 25. Đúng không em? Lộn em, căn của 2500 là 50 em. 50 chia A là 1. Như vậy bằng 40. Cái này mình nhận nè. x2 sẽ bằng trừ b phẩy. B phẩy của mình là trừ b phẩy là trừ 10 trừ 50 trừ 60. Này là loại. Bởi vì hồi nãy mình đặt x là lớn hơn 0. Rồi, như vậy đến đây mình kết luận là vậy vận tốc của xe máy là đây các em. Vậy vận tốc (40 km/h). Vận tốc của ô tô là bằng x cộng 20 này. Vận tốc của xe máy là x. X mình giải ra được 40. Vận tốc của ô tô là x cộng 20. Cho nên là 40 cộng 20 là 60 km/h. Rồi ta xong bài số 2 rồi các em. Ta sang bài số bài 2. Bài 2 phần 2 các em. Bài 2.
Quả bóng đá thường được sử dụng trong các trận thi đấu dành cho trẻ em từ 6 đến 8 tuổi, có dạng là một hình cầu với bán kính là 9,5 cm. Tính diện tích bề mặt của quả bóng đó, lấy pi bằng 3, gần xấp xỉ là 3,14. Thì cái diện tích xung quanh của quả bóng hình cầu á, thì nó bằng 4 lần pi r bình. Cái này mình nhớ công thức mình đưa vào thôi. Như vậy câu 22, S của mình là bằng 4 pi r bình. 4 nhân cho 3,14. R của mình là 9,5 cm. 9,5 bình phương. Mình tính ra được là bằng 1133,54 cm vuông. Rồi, ta sang qua bài số 3. Số 3 này. Giải hệ phương trình 2x cộng 12 trên y cộng 2 bằng 5. 3x trừ 4 trên y cộng 2 bằng 2. Thông thường thì mình giải hệ phương trình chỉ có x và y thôi em. Nhưng vì đây là nó, người ta nó cho hơi phức tạp một chút, cho nên bài đây ta phải đặt. Nha em. Bài 3. Bài 3 là ta đặt. Nhưng mà điều kiện của mình là y phải khác trừ 2 nha, tại vì có cái mẫu này. Điều kiện trước. Điều kiện là y cộng 2 khác 0. Rồi, mình lại đặt. T là bằng 1 chia y cộng 2. Thì khi đó cái hệ của mình nó sẽ, đây là 2x. Đây là 12 nhân cho 1 trên y cộng 2. Nhớ là 12 nha. Nhân cho 1 trên y cộng 2. Cho nên chỗ đây sẽ là 12t. Bởi vì t của mình là 1 trên y cộng 2. Đây là 3x trừ cho 4. 4t bằng 2. Muốn giải cái hệ này các em thì ta phải làm mất đi một ẩn số. Muốn mất đi ẩn số thì chỗ phân trình thứ hai là ta nhân cho 3. 12t bằng 5. Vậy đây ta nhân 3 là thành 9x. 3 nhân 3 là 9. Đây 3 nhân 4 12. Trừ 12t. Đây 3 nhân 2 là 6. Giờ ta cộng vế với vế em. 2x cộng 12t bằng 5. Vế với vế này 2x cộng 9x là ra 11x. 12t cộng 12t trừ 12t là hết 6 với 5 11. 11x mà bằng 11 có nghĩa là x bằng 1. Thế ngược lên đây thì mình sẽ thấy là 2 cộng 12t bằng 5. Mình chuyển đây qua đây là 12t bằng 5 trừ 2. T của mình sẽ bằng 5 trừ 2 là 3. 3 chia cho 12. 3 chia 12 là bằng 1/4. Rồi bây giờ t bằng 1/4. T bằng 1/4 tương đương, mình đã đặt t là bằng 1 trên y cộng 2, cho nên sẽ bằng 1 trên y cộng 2. 1 trên y cộng 2 bằng 1/4, có nghĩa là y cộng 2 phải bằng 4. Hoặc là ta lấy 4 nhân 1 chia 1 thì cũng ra 4 thôi. Chuyển số 2 này qua là y sẽ bằng 4 trừ 2. 4 trừ 2 là bằng 2. Vậy hệ phương trình
Vậy nghiệm của hệ phương trình là x y bằng x thì bằng 1 em, y thì bằng 2, cho nên y 1 2 là xong câu số 2, là xong qua xong bài số 3. Ta sang bài bài 3b. Bài 32. Trong mặt phẳng tọa độ OXY cho parabol P y bằng x bình và đường thẳng D y bằng 2x cộng với m bình. A. Chứng minh D luôn cắt B tại 2 điểm phân biệt. B. Tìm tất cả các giá trị của m để D cắt B tại 2 điểm phân biệt có hình độ là x1, x2. Thỏa mãn. x1 cộng 1 nhân x2 cộng 2 cộng 1 bằng âm 3. Như vậy ta làm câu A. Chứng minh D luôn cắt B tại 2 điểm phân biệt. Thì phương trình hoành độ giao điểm của B và D sẽ có 2 điểm phân biệt, tức là nó có delta hoặc delta phase phải lớn hơn 0. Như vậy bây giờ mình phải xét phương trình hoành độ giao điểm của P và D. Như vậy bài 32 ta làm như sau. Xét phương trình hoành độ giao điểm của P và D. Xét phương trình hoành độ giao điểm của P và D. Mình cho này các em, x bình bằng 2x cộng m bình. Làm đây luôn cho nó lợi giấy nha các em. Chuyển qua x bình bằng 0. Ta có hệ số A là 1, hệ số B là trừ 2, hệ số C là trừ với m bình. Đây ta có hệ số đây là 2 thì ta lập delta phase. Delta cũng được, delta thì bằng B bình trừ 4AC. Còn delta phase thì bằng B phẩy bình trừ AC. B phẩy của mình là trừ 1. Trừ 1. A là 1 rồi. A là trừ 1, 1 này, trừ 1. C là m trừ m bình. Sẽ bằng trừ 1 bình là trừ 1 nhân trừ 1 là ra 1. Trừ 1 nhân trừ đây là ra cộng. Như vậy ta thấy một số bình phương là luôn luôn lớn hơn bằng 0. Số bình phương luôn luôn lớn hơn hoặc bằng 0. Cộng với số 1 nữa thì nó luôn luôn lớn hơn 0 với mọi m. Thì ta suy ra phương trình luôn có 2 nghiệm phân biệt với mọi m. Hai nghiệm phân biệt với mọi m. Rồi. Vậy D luôn cắt B tại 2 điểm phân biệt. Vậy D luôn cắt B tại 2 điểm phân biệt. Tiếp theo, cái này là 2A nè các bài 3 câu 2 2A. Bây giờ tới câu B. Tìm tất cả giá trị m của để D cắt B tại 2 điểm phân biệt có hình độ x1, x2 thỏa mãn. x1 cộng x2 nhân x. x1 cộng 1 nhân x2 cộng 1 là bằng 3. Như vậy đây mình phải áp dụng định lý VS em. Thì theo định lý VS này ta có nè. Ta có x1 cộng x2 là bằng trừ B chia A. B của mình đây là
âm 2. Âm 2 nha. Âm A của mình là 1. Như vậy là bằng 2. X1 nhân x2 là bằng C chia A. C của mình là trừ M. Chia A là 1. Trừ M bình. Trừ M bình. Rồi. X1 cộng 1 nhân cho x2 cộng 1 bằng 3. Tương đương x1 nhân x2 là x1 x2. x1 nhân 1 là x1. 1 nhân x2 là x2. 1 nhân 1 là 1. x1 x2 của mình là trừ M bình. x1 cộng x2 là bằng 2. Như vậy chỗ này là trừ 3 các. Chỗ này là trừ 3 nha. Trừ 3 bằng trừ 3. x1 x2 là trừ M bình. x1 cộng x2 là bằng 2. 2 cộng 1. Như vậy tương đương M bình trừ M bình của mình chuyển qua đây là thành nó trừ 6. 3 chuyển qua là trừ 3, trừ 3, trừ 3 là trừ 6. Tương đương với M bình của mình là mình chia cái dấu trừ đi thì bằng 6. Như vậy mình tương đương luôn là mình khai căn ra. Khai căn là nó có hai giá trị nha, là bằng cộng trừ căn 6. Như vậy vậy M bằng cộng trừ căn 6 thỏa mãn yêu cầu đề bài. Rồi nó sang câu số 4. Câu số 4 các em. Cho tam giác ABC. Đây các em. Cho tam giác ABC đây. Vuông căn tại A. Nhớ là vuông căn là AB bằng AC nha. Gọi E là một điểm bất kỳ trên tia CA. Tia CA đây. Sao cho A nằm giữa C và E. A nằm giữa C và E. Đây. Gọi M và H lần lượt là các chân đường vuông góc kể từ A đến các đường thẳng BC và BE. Có nghĩa là từ A ta kẻ vuông góc xuống BC tại điểm M. Tại A ta kẻ đường thẳng vuông góc xuống BE tại H. Bây giờ người ta sẽ chứng minh tứ giác AMBH là tứ giác đầu tiếp. Thì đối với cái bài hình này các em thì rất nhiều trên mạng người ta đã giải rất là nhiều rồi, cho nên cái lời giải các em có thể tự sưu tầm. Bây giờ đây thầy chủ yếu thầy giải thích các ý cho em nắm cho rõ thôi nha, cho nó nhanh. Mình ghi nhiều quá nó mất thời gian quá. Thì bây giờ chứng minh nè, chứng minh AMBH là tứ giác nội tiếp. AMBH là nội tiếp, tứ giác nội tiếp. Thì mình thấy ngay rằng là M bình AMB bằng 90 độ, AHB bằng 90 độ. Như vậy ta có AMB cộng AHB là 90 cộng 90 là 180 độ. Tứ giác có hai góc đối, tổng của hai góc đối bằng 180 độ thì tứ giác đó là tứ giác nội tiếp. Rồi, như vậy câu số 1 là xong nha. Số 1 các em tự ghi nha. Qua câu số 2. Chứng minh BC nhân BM. BC đây các em. Nhân BM là bằng BH nhân cho BE.
À, thì mình nhìn vào cái tam giác vuông ABC này theo hệ thức lượng thì ta có gì? Ta có AB bình sẽ bằng BM nhân BC. AB bình nhân cho BM nhân BC. Đó. Rồi nhìn qua cái tam giác vuông bên này thì AB bình là bằng BH nhân BE. AB bình bằng BH. AB bình bằng BM nhân BC. AB bình bằng BH nhân BE. Thì ta làm động tác là bắt cầu qua. Thì cuối cùng suy ra là BM nhân BC bằng BH nhân BE là xong. Được chưa? Rồi. BM nhân BC cũng chính là BC nhân BM thôi. Rồi BH nhân BE. Như vậy đây là điều phải chứng minh. Tiếp, HM là tia phân giác của góc AHB. HM các em là tia phân giác của góc AHB. Thì mình thấy tứ giác AMBH là tứ giác nội tiếp. Thì cái góc A1 này nó sẽ chắn cái cung BM. H1 này cũng chắn cái cung BM. Mà tam giác ABC là tam giác căn. AM là đường cao, cũng là đường phân giác. Cho nên A1 sẽ bằng A2. Mà A1 cộng A2 thì bằng 90 độ. Cho nên A1 này là 45 độ. Góc này bằng 45 độ thì suy ra cái góc 1 này cũng bằng 45 độ. Mà góc AHB là bằng 90 độ. Thì đây 45 độ thì cái góc ở dưới này cũng là 45 độ. Như vậy mình thấy H1 này bằng H2. H1 bằng H2. Thì suy ra được là HM là tia phân giác. Phân giác góc AHB. Rồi. Đó là câu số 2. Qua câu số 3. Lấy điểm N. Đây tam giác nằm đây các em. Bây giờ mình mới lấy điểm N. Sao cho M là trung điểm của AN. Tức là AM bằng MN. Lúc nãy ta đã có MB là bằng MC. Có nghĩa là bây giờ là mình có cái hình này là MA bằng MN, MB bằng MC. Như vậy ABNC của mình là một hình bình hành. Hình bình hành mà có AB bằng AC thì hình bình hành ABNC này chính là hình thoi. Hình thoi mà có một cái góc vuông ở đây nữa thì như vậy ABNC là hình vuông. Các em phải nhớ nha, này mình có này, ABNC là hình vuông. Thầy ghi gọn đó, còn các em cứ tìm lời giải trên mạng nha, rất là nhiều lời giải hoặc là giải của các thầy cô. Rồi bây giờ mình mới chứng minh HKM thẳng hàng. HK chứng minh là HKM là 3 điểm thẳng hàng. Mình là HKM là 3 điểm thẳng hàng. Lúc nãy ta đã chứng minh được là HM là tia phân giác của góc AHB. Bây giờ ta lại chứng minh tiếp là HK là tia phân giác của AHB. Thì khi đó thì 3 điểm này sẽ thẳng hàng. Nhớ nha. HM là phân giác của góc AHB.
HK cũng là phân giác của AHB. Thì như vậy HKM sẽ thẳng hàng. Ta đã có HM là phân giác của góc AHB. Ta đã có là phân giác AHB. Chứng minh trên. Bây giờ ta đi chứng minh HK là phân giác của AHB. Thì mình thấy là bây giờ muốn chứng minh đó là phân giác thì ta phải chứng minh được là KA trên KB sẽ bằng AH chia cho HB. KA trên KB bằng HA trên HB. Bây giờ mình nhìn vô đây, mình nhìn vào cái tam giác là KBN và KAE, thì có BN song song với AE, thì KA chia cho KB sẽ bằng EA. KA chia cho KB sẽ bằng EA chia cho BN. Mà BN thì bằng AB cho nên nó bằng EA chia AB. Ta lại có hai tam giác là ABE ABE này. Đồng dạng với tam giác là HBA. Tam giác ABE đồng dạng với tam giác HBA, bởi vì nó có góc A đây vuông, góc H đây vuông, có một góc chung B. Cho nên ta có gì? Tam giác ABE đồng dạng với tam giác HBA. Cho nên mình suy ra được là EA chia AB. EA này, EA chia AB sẽ bằng HA chia cho HB. Như vậy đây mình có thể suy ra được không? EA chia B thì bằng AH chia cho BH. Thì mình thế ngược vào đây. KA chia KB bằng EA chia AB, EA chia B là bằng AH chia BH. Thì mình thế vào đây luôn. Như vậy giờ mình có phải có là KA chia KB là bằng AH chia cho HB chưa? Như vậy mình đây mình suy ra được là HK là phân giác góc AHB. HM là phân giác góc AHB. HK là phân giác của góc AHB. Như vậy từ 1 và 2 này và 2 suy ra HKM chẳng hạn. Rồi, ta đi qua câu số 5 nha các em. Bài 5, bài cuối cùng. Bài 5 0,5 điểm. Cho các số thực không âm xy thỏa mãn x bình cộng y bình bằng 4, tìm giá trị nhỏ nhất của bi thức p bằng x cộng 2y. Rồi các em. Ta có x lớn bằng 0, y lớn bằng 0, x bình cộng y bình bằng 4 tương đương với x bình bằng 4 trừ y bình. X sẽ bằng căn ra nên ra được x, bên này căn được 4 trừ y bình. Và b của mình là bằng cái gì?
B là bằng x cộng 2y. B là bằng x cộng 2y. X của mình là bằng căn 4 trừ y bình, rồi cộng cho 2y. Bây giờ ta bình phương hai vế lên nha. Bình phương hai vế lên. Là bằng này bình phương lên. Cộng 2y. A cộng B tất cả bình phương sẽ bằng A bình phương cộng 2AB cộng B bình. A bình là một cái căn bình lên lại thì mất căn. Như vậy còn là 4 trừ y bình. Cộng 2AB, 2 nhân 2 là 4. 4y căn 4 trừ y bình. Cộng cho B bình. 2y mà bình lên là 2y nhân 2 là 4y bình. 4y bình trừ y bình là còn lại 3y bình. Cộng 3y bình. Rồi cộng cho 4. 4 đây. Rồi cộng cho 4y căn 4 trừ y bình. Mà ta có y bình thì lớn hơn bằng 0 thì 3y bình cũng lớn bằng 0. Căn của 4 trừ y bình thì bằng x, mà x cũng lớn bằng 0, y cũng lớn bằng 0 thì có nghĩa b bình này của mình sẽ lớn hơn hoặc bằng 4. Thì mình khai căn hai vế ra thì b của mình sẽ lớn hơn hoặc bằng 2. Vậy giá trị nhỏ nhất của b của mình là mấy? Giá trị nhỏ nhất là bằng 2. Giá trị nhỏ nhất của b là bằng 2 nha các em. Và giá trị nhỏ nhất này nó xảy ra khi nào? Nó xảy ra khi là 3y bình này của mình bằng 0 và đồng thời là 4y nhân cho 4 trừ y bình này bằng 0. Thì xảy ra khi là của mình là x bằng 0 và y sẽ bằng 0. Bởi vì khi x bằng 0 thì 4 trừ y bình thì bằng 0. Y bằng 0 nhân vô đây cũng bằng 0. Đây cũng bằng 0 luôn. Như vậy các em thân mến, đề thi vào lớp 10 năm 2022-2023 chính thức của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội đến đây là kết thúc nha các em. Chào tất cả các em và xin chúc các em ôn thi thật là tốt. Xin chào và tạm biệt các em nhé.